Làm thế nào để vượt qua một vùng biển đầy cá mập, sống sót qua những ngày trên đảo hoang, đây là thử thách mới nhất dành cho anh Hói. Chào các bạn, lại là mình anh lính review đây. Hôm nay mình và các bạn sẽ cùng theo chân Peter thực hiện thử thách sinh tồn 7 ngày trên đảo hoang để giành phần thưởng 100.000 đô của chương trình nhé. Thử thách sinh tồn lần này là quần đảo Thái Bình Dương. Nhiệm vụ của Peter là khởi hành từ một hòn đảo và đi về phía bắc để tìm một chiếc thuyền đánh cá bị bỏ rơi, hoàn thành vượt qua 100 km đường biển trong 7 ngày. Nếu thực hiện thành công thử thách, anh ấy sẽ nhận được phần thưởng 100.000 đô. Nếu không tìm ra chiếc thuyền trong 7 ngày thì coi như thử thách thất bại. Nếu là bạn có dám chấp nhận một thử thách như vậy không? Và bây giờ chúng ta cùng theo chân Peter để thực hiện thử thách thôi. Ban đầu, lẽ ra Peter phải được đưa đến rìa hòn đảo. Không ngờ đúng lúc này lại có cơn bão bất ngờ ập đến, sóng lớn ngăn cản thuyền đến gần bờ, đạo diễn buộc phải thả Peter xuống biển, sóng to, gió lớn làm cho việc bơi lội là vô cùng khó khăn. Là một người giỏi về bơi lội song anh cũng đã phải uống rất nhiều nước trước khi vào tới bờ. Sống sót trên đảo, nước ngọt là vấn đề lớn nhất, vì vậy ngay khi lên tới bờ Peter đã tranh thủ thời gian để hứng nước mưa. Anh nhặt được rất nhiều chai nhựa trên bãi biển. Peter xẻ đôi chúng ra tạo thành dụng cụ để hứng nước từ những cơn mưa. Nước mưa sạch và hợp vệ sinh, nó ngon hơn nhiều so với nước biển mặn mà anh vừa phải uống. Con đường phía trước của Peter là toàn đảo, nhiệm vụ của anh là di chuyển giữa các đảo để đến điểm cuối. Nhưng ở biển này có rất nhiều cá mập hung dữ, đó là một thách thức rất lớn cho những ai muốn vượt qua nó. Nhưng có vẻ như anh không còn lựa chọn nào khác, chờ cho đến khi nước rút. Peter đi dọc theo những tảng đá lộ ra để đến hòn đảo nhỏ tiếp theo. Vẫn còn 2 tiếng nữa mới tối, Peter tưởng vẫn còn đủ thời gian và có thể dễ dàng đi bộ sang phía bên kia. Không ngờ khoảng cách dường như rất xa, anh vẫn chưa thể đến đích sau khi đi bộ một thời gian khá dài. Vận đen tiếp tục đeo bám anh, khi anh đi được nửa chặng đường, bất chợt cơn bão ập đến. Bờ biển êm đềm là vậy nay trở nên hung dữ bất thường, sóng to gió lớn đã làm suy giảm nghiêm trọng tầm nhìn của Peter. Hòn đảo phía sau anh dường như đã biến mất, lúc này anh chỉ có thể tiến về phía trước. Những con sóng dữ dội nối tiếp nhau, lúc này, nước biển cũng bắt đầu sâu hơn. Điều gì sẽ xảy ra nếu anh ấy bị sóng mạnh cuốn ra Thái Bình Dương? Khi đó có lẽ ngay cả đội cứu hộ cũng không thể tìm thấy anh ấy. Và khi nước biển dâng lên, cá mập cũng đến đây để kiếm ăn. Peter luôn có cảm giác như có thứ gì đó đang bơi quanh chân mình. Sợ chân mình bất ngờ bị cá mập cắn, anh bơi trong nỗi sợ hãi suốt chặng đường. Cuối cùng, khi trời đã tối, anh ấy cũng đã đến được đảo an toàn. Anh tiến sâu vào trong đảo để tìm cho mình một nơi trú mưa và qua đêm an toàn. Ngày thứ 2 của thử thách, nhiệm vụ của anh hôm nay là vượt qua hòn đảo này, đi sang phía bên kia và xem chuyện gì đang xảy ra. Địa hình ở đây hơi dốc, nhưng nó dễ đi hơn nhiều so với đi dưới biển. Dù trên đường có nhiều chông gai, nhưng những vết thương nhỏ này sẽ chả là gì so với bị cá mập cắn. Sau khi đi vòng quanh đảo trong vài giờ, Peter cuối cùng đã vượt qua hòn đảo và đến bãi biển, tốn nhiều năng lượng, bụng anh sôi lên vì đói. Và giờ anh ấy cần tìm thứ gì đó để lấp đầy cái bụng trống rỗng của mình mới có hy vọng đi tiếp. Trên đảo có rất nhiều cua dừa. Những món ăn chế biến từ cua dừa được mọi người rất yêu thích và Peter cũng vậy. Cua dừa có cái bụng to, chúng sống bằng cách ăn dừa. Anh quyết định bổ đôi một quả dừa, cắt một lỗ ở giữa, sau đó đặt nó trên cành. Khi cua dừa gặp dừa, nó sẽ kéo dừa về hang. Và khi kéo không được nó sẽ ở luôn đó để thưởng thức. Sau khi hoàn thành cái bẫy, chờ đợi 2 tiếng, anh đi kiểm tra cái bẫy. Không ngờ trong bẫy lại có một con cua dừa rất to, để không bị tổn thương, Peter không dám dùng tay nắm lấy nó, nhưng cua dừa cũng rất nhanh, nó bỏ chạy ngay khi nhìn thấy người. Điều này khiến Peter khá lo lắng. Anh không quan tâm đến việc bị tổn thương lần này, nhanh chóng lao tới và bắt được con cua dừa. Tim anh đang đập rất nhanh, cầm con cua dừa to chà bá trên tay, mà cảm thật run sợ. Anh ném cua dừa vào lửa, chẳng bao Peter đã có món cua nước thơm phức. Anh thưởng thức bữa tối một cách ngon lành trong cơn gió biển thổi mát lạnh, cuộc sống sinh tồn thật tuyệt vời. Sau khi ăn xong, anh lập tức cảm thấy trong người tràn đầy năng lượng. Nhưng nhiệm vụ của anh không phải đến đây để du lịch, anh phải thoát khỏi nơi hoang dã này cho dù ở đây thực sự rất đẹp. Sau khi đã thưởng thức bữa tối xong anh cảm thấy hơi mất nước, miệng anh khô khốc lưỡi và đầu bắt đầu cảm thấy đau, anh phải tìm cách lấy một ít nước ngọt trước khi lên đường. Tìm dọc bờ biển, Peter nhặt được rất nhiều chai nhựa, ngoài ra còn có một hộp thiếc lớn. Peter nảy ra một ý tưởng rất hay, anh muốn sử dụng nó như một thiết bị thu thập nước ngọt, loại bỏ muối khỏi nước biển. Anh nối chai nhựa để tạo thành một đường ống, sau đó đổ nước biển vào hộp thiếc, anh đặt chiếc hộp thiếc lên bếp lửa, như vậy khi nước biển trong hộp thiếc sôi, hơi nước sinh ra sẽ được thoát ra theo đường ống, hơi nước này sau đó được làm nguội dần dọc theo đường ống, thứ cuối cùng rơi vào chai là nước ngọt mà chúng ta có thể uống được. Điều cần chú ý là duy trì cho nước trong hộp sôi liên tục và tuyệt đối không được đốt đường ống vì đường ống có nhiệt độ càng thấp thì hơi nước tích tụ càng nhanh. Và cuối cùng sau nửa giờ chờ đợi, anh bắt đầu kiểm tra nước ngọt bên trong, mặc dù chưa thu thập được nhiều, nhưng nó có vị như nước ngọt và uống được, chỉ có một lượng muối không đáng kể trong đó. Mặc dù phải mất một thời gian dài để lấy nước ngọt, nhưng với một người sinh tồn trên đảo hoang thì đó cũng là điều hết sức quý giá, lượng nước này là đủ để đáp ứng những thách thức phía trước của anh. Hòn đảo nhỏ phía trước là mục tiêu tiếp theo, khoảng cách này khá xa, biển lại sâu và rất nhiều cá mập, bởi vậy nếu bơi thẳng tới đó thì không khác gì tự sát cả. Vì sự an toàn của mình, anh ấy muốn làm một chiếc du thuyền để vượt biển cho an toàn, mặt khác mặt trời đặc biệt chói lóa trên biển lên để bảo vệ mắt khỏi bị bỏng. Peter tìm bột than xoa lên mặt để tự bảo vệ mình, điều này sẽ làm giảm sự phản chiếu của mặt trời giúp bảo vệ mắt an toàn. Tiếp theo, anh tranh thủ thời gian để đóng một chiếc du thuyền. Anh phác thảo hình mẫu chiếc du thuyền trên bãi biển, sau đó đi tìm kiếm nguyên vật liệu. Trên đảo có rất nhiều nguyên liệu, nhưng anh cảm thấy tre là nguyên liệu tốt để làm du thuyền. Anh bóc vỏ cây, ngâm trong nước, sau khi mềm ra, nó trở thành một sợi dây rất chắc chắn. Anh dùng dây vỏ cây và tre để tạo một chiếc du thuyền.
Anh đặc biệt quan tâm đến độ chắc chắn của nó, bởi ngoài biển sóng rất mạnh, chỉ một chút sơ suất cái du thuyền có thể tiêu tan ngay lập tức trước sóng lớn. Lúc đó tính mạng sẽ thực sự gặp nguy hiểm. Chẳng bao lâu chiếc du thuyền của anh đã hoàn thành. Chiếc du thuyền này tuy hơi thô sơ, nhưng khá chắc chắn, chịu được trọng lượng của Peter và sóng lớn. Anh sử dụng ván gỗ làm mái chèo, đợi đến giờ hoàng đạo Peter bắt đầu chèo thuyền để sang hòn đảo bên kia. Đây là một thử thách cực kỳ nguy hiểm, một khi bị sóng cuốn vào Thái Bình Dương, vậy thì thử thách này sẽ kết thúc sớm. Biết rằng khó khăn nhưng Peter tỏ ra rất quyết tâm, nhưng có vẻ Peter vẫn đánh giá sai khoảng cách đến hòn đảo kia, bởi vậy khi trời tối, anh mới đi được nửa chặng đường. Không thể quay trở lại, Peter chỉ có thể ngâm trong nước biển cả đêm, may mà tối nay không có bão, nếu không chả biết điều gì sẽ đến với anh. Rất may vào giữa đêm thì một hòn đảo nhỏ xuất hiện trước mắt Peter, anh quyết định lên đảo tìm chỗ ngủ qua đêm. Đến ngày thứ tư, đứng trên hòn đảo anh phóng tầm mắt ra xa nhưng vẫn không thấy con tàu đắm ở đâu cả, chỉ còn 3 ngày cho thử thách, bởi vì không thể nhìn thấy điểm của thử thách. Bởi vậy Peter chỉ có thể tiến về phía trước mà không kịp sửa sang siêu du thuyền của mình. Sau gần một ngày lênh đênh trên biển, anh lại thấy một hòn đảo phía trước, nhưng khi đến gần hòn đảo, sóng đột nhiên bắt đầu lớn hơn, để ngăn sóng xô du thuyền của anh vào đá, Peter chỉ có thể bỏ du thuyền và bơi vào bờ. Những con sóng dữ ập tới liên tục khiến Peter đã phải uống khá nhiều nước biển. May mắn thay, cuối cùng anh ấy đã lên bờ thành công, chỉ cần băng qua hòn đảo này, điểm cuối sẽ ở ngay phía trước. Nghĩ đến điều này, Peter tỏ ra rất phấn khích, anh dùng toàn bộ sức lực còn lại của mình trèo đèo vượt suối, băng rừng để vượt qua hòn đảo. Sau khi ra được đến rìa bên kia của hòn đảo, cuối cùng anh cũng nhìn thấy con tàu đắm ở đó. Lúc này thủy triều đã rút, nước rất nông. Nhưng cơn bão lại bất ngờ ập đến, Peter quyết định băng qua bãi cạn để tiếp cận con tàu, nhưng sau nhiều ngày vượt núi, băng rừng, lặn lộn với những con sóng dữ, nó khiến chân anh nặng như chì, nó nặng đến mức anh khó có thể nhấc nó lên được. Nhưng nghĩ đến 100.000 đô tiền thưởng, anh lại thấy quyết tâm hơn, anh biết nếu chậm trễ vào lúc này, gió lớn từ cơn bão sẽ làm cho bờ biển trở lên hỗn loạn, điều đó sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Cuối cùng, ngay trước khi cơn bão ập đến, anh đã đến được chiếc thuyền đánh cá và về đích thành công. Thật là một thử thách nguy hiểm nhưng đầy thú vị. Nếu đó là bạn, bạn có dám chấp nhận thử thách này không? Hãy comment bên dưới cho mình biết nha. Video đến đây là hết rồi. Nếu thấy hay các bạn hãy like và đăng ký kênh để xem những video mới nhất nha. Xin chào.